Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 18, sau khi miếng lục đồng dung nhập vào bên trong khổ hải của Diệp Phàm, nó liền cùng với tờ giấy vàng sinh ra cảm ứng vô cùng mãnh liệt. Điều này làm Diệp Phàm vô cùng khiếp sợ, anh ấy không biết nó có ý nghĩa gì, lúc này anh ấy chỉ biết cẩn thận quan sát mà thôi. Nương theo đó, ở bên trong khổ hải của Diệp Phàm, khối đồng kia sau một thời gian bất động, chợt ở bên ngoài của nó đột nhiên phát sinh biến hóa. Lấy nó làm trung tâm, từng ký tự tạo thành một đạo văn mờ ảo, cứ thế sáng lên, điều này làm Diệp Phàm vô cùng kinh ngạc. Thế nhưng, khi anh ấy tỉnh lại thì ở bên ngoài một chuyện đã xảy ra. Lúc này, hai nhân vật lớn của Cơ gia và Khương gia đã phong tỏa nơi này. Bởi vậy, không ai có thể rời đi. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc đó, cái tên Đoạn Đức béo ú kia lại trở về. Ngay lập tức, hắn ta liền hỏi Diệp Phàm khối đồng đâu. Và tất nhiên, Diệp Phàm cũng liền nói với hắn, mình đã vứt nó xuống hồ rồi. Nghe vậy, Đoạn Đức sắc mặt liền biến đổi, lộ vẻ tiếc nuối. Ngay lập tức, hắn liền quỳ xuống van xin Diệp Phàm cùng mình đi tìm lại miếng đồ đó. Nếu như tìm được, muốn gì hắn cũng đánh đổi. Thế nhưng, cho dù Đoạn Đức có làm như thế nào, Diệp Phàm cũng chỉ nói mình đã ném nó xuống hồ mà thôi. Bởi vậy, không chờ đợi Diệp Phàm đồng ý, Đoạn Đức đã liền lôi Diệp Phàm đi khắp nơi để tìm cái hồ có miếng đồng trong đó. Cuối cùng, hắn ta dừng lại tại một mỏm đá. Ở phía dưới là một cái hồ nước sâu, trải qua một hồi võng mồm, Đoạn Đức đã liền nhảy xuống đó. Thế nhưng, chỉ sau ít giây, hắn ta đã liền phóng ra, toàn thân lạnh buốt, miếng đồng cũng không tìm được. Lần nữa phóng xuống, Đoạn Đức vẫn không tìm ra được miếng đồng. Tuy nhiên, hắn ta phát hiện ra, ở dưới đáy hồ chính là một tòa sát trận. Lúc này, Đoạn Đức khổ sở, không ngờ hắn ta lại bỏ lỡ một báu vật như vậy. Quay người về phía hồ nước, hắn ta kêu gào vô cùng thảm thiết. Tuy nhiên, trong lúc Đoạn Đức đang khóc lóc, ở dưới hồ nước đột nhiên có một con quái vật ba đầu phóng lên không trung. Sau đó, nó liền hướng về phía hai người bổ tới. Trong khoảnh khắc nó rơi xuống đất, con quái vật liền chấn bay hai người lùi lại. Thế vậy, Đoạn Đức đã liền nhanh tay kéo Diệp Phàm lùi lại phía sau. Thế nhưng ngay lập tức, con quái vật đã gầm lên và công kích hai người. Bởi vậy, Đoạn Đức đã liền phải dùng ra lá chắn để chống đỡ. Tuy nhiên, nó cũng không có tác dụng, lá chắn nhanh chóng bị phá, lôi điện liền phóng tới. Ngay lập tức, nó liền đánh trúng hai người, làm Đoạn Đức và Diệp Phàm phải bỏ chạy tán loạn. Cục diện lúc này là vô cùng nguy hiểm. Tuy nhiên, nguy hiểm lại nối tiếp nguy hiểm. Lúc này đây, từ bên trong hồ nước lại tiếp tục phát sinh ba động mãnh liệt. Từ phía dưới sâu, những cái xác kinh dị lại ngoi lên khỏi mặt nước. Dần dần, khi toàn bộ lộ ra, nó liền xếp thành một đội quân hùng hậu. Thế vậy, Đoạn Đức đã ngay lập tức dẫn Diệp Phàm bỏ chạy. Thế nhưng đội quân kia đã liền phóng mưa tên về phía hai người. Bởi vậy, Đoạn Đức đã liền phải dùng ra bảo vật để chống đỡ. Cuối cùng, sau một hồi cố gắng, hắn ta cũng thành công qua khỏi kiếp nạn. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc đó, có một tên thanh niên xưng là đệ tử của Diêu Quang Thánh Địa đi tới. Thế nhưng, hắn ta không thể lòe được Đoạn Đức. Ngay lập tức, ông ta đã liền ném tên thanh niên kia xuống hồ. Nhất thời, toàn bộ đội quân khi nãy liền bu lấy hắn ta và cắn xé. Cũng vì vậy, phép máu tỏa ra, ngay lập tức nó liền khởi động sát trận. Lúc này, hồ nước sôi trào, màu đen giờ đã trở thành màu đỏ như máu. Sau đó, từ dưới hồ, một đạo ánh sáng đỏ rực đột nhiên phóng thẳng trên trời cao, làm Diệp Phàm cùng Đoạn Đức sợ hãi phải lùi lại. Ở phía xa, hai vị nhân vật lớn của Khương gia và Cơ gia chứng kiến dị tượng vừa xuất hiện cũng ngay lập tức bay tới. Thế vậy, Đoạn Đức vẻ mặt bẽ lẽn định tẩu thoát. Tuy nhiên, hai vị cao nhân kia đã ngay lập tức phát hiện ra sự tình. Sau khi cùng trao đổi, họ suy đoán ở dưới hồ nước này chính là sát trận. Tuy nhiên, sát trận có mạnh cỡ nào cũng có cách hóa giải. Bởi vậy, hai người đã quyết định xuống đó. Không những vậy, biết Đoạn Đức là người khởi động sát trận, họ liền có ý định đưa hắn ta đi theo. Đoạn Đức sợ hãi định bỏ chạy, thế nhưng đáng tiếc, hai người kia đã liền hành động, bàn tay phóng ra một đạo ánh sáng, ông liền trói Đoạn Đức lại. Sau đó, cả ba người liền cùng nhau phóng người lên và bay thẳng người về phía tòa sát trận đang tỏa sáng ở giữa hồ nước kia. Thế vậy, Diệp Phàm cũng không khỏi sợ hãi, thấy ba người kia chui xuống hồ nước, anh ấy cũng nhanh chóng rời khỏi nơi này. Đến đây thì hết tập 19 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.